Cảm ơn các bạn đã xem video. Đừng tiếc một like và comment cho video nhé. 9 đức tính của nàng dâu được mẹ chồng yêu mến. Thứ nhất, biết tôn trọng gia đình nhà chồng. Mối quan hệ nhà chồng, nàng dâu, nếu như nói rằng nàng dâu cần hiếu thảo, hiếu thuận giống như với cha mẹ đẻ của mình, e rằng cần rất nhiều nỗ lực và thời gian vun đắp. Tuy nhiên, cho dù chưa thể đạt được đến sự hiếu thuận, ít nhất nàng dâu nên học được cách tôn trọng. Tôn trọng, lễ phép, kính trên nhường dưới là điều cần thiết để bạn được lòng những bậc cao tuổi. Khi bạn tôn trọng họ mới có thể nhận lại được sự tôn trọng từ họ. Đây cũng là tiêu chí quan trọng để người mẹ chồng đánh giá nàng dâu. Thứ hai, biết làm việc nhà. Có lẽ đây là vấn đề không cần bàn cãi nhiều, vì không một người mẹ chồng nào thích có cô con dâu đỏng đảnh, chỉ biết ăn và làm đẹp. Dù bạn không biết làm việc công to việc lớn, lo lắng giỗ Tết cả họ hàng, nhưng ít nhất những công việc thường ngày như nấu cơm, rửa bát, lau dọn nhà cửa nên thông thạo và tỏ ra hăng hái giúp đỡ những người trong gia đình chồng. Điều này vừa giúp bạn thoát khỏi cái mác tiểu thư, vừa kéo gần khoảng cách giữa bạn và mẹ chồng. Thứ ba, có công việc của chính mình. Phụ nữ nên có công việc của chính mình, cho dù chồng bạn kiếm được rất nhiều tiền chăng nữa. Đó không chỉ là đôi cánh giúp bạn tự do, chủ động trong tài chính, giúp bạn hoàn thiện hơn, được coi trọng hơn trong mắt mọi người. Đó cũng là một trong những tiêu chí chọn con dâu của các bà mẹ chồng. Bởi lẽ, không ai muốn con trai mình phải bươn trải ngoài đường kiếm tiền nuôi cả gia đình. Một cô con dâu không những đảm đang việc nhà, còn biết kiếm tiền giúp đỡ chồng sẽ khiến mẹ chồng ưng ý và tự hào hơn rất nhiều. Thứ tư, yêu thương chồng con, chung thủy nhất mực. Cho dù thời đại nào đi nữa, thủy chung luôn là một trong những phẩm hạnh đáng quý của người phụ nữ. Là một người mẹ yêu thương con, chắc hẳn mẹ chồng bạn sẽ luôn mong muốn con trai mình có một tổ ấm hạnh phúc, một cô con gái biết trân trọng tình cảm gia đình. Vun đắp tổ ấm chắc hẳn sẽ khiến mẹ chồng không những yêu quý mà còn rất biết ơn và cảm động. Thứ năm, sống chan hòa. Phụ nữ được coi là người đối nội, đối ngoại của gia đình. Một nàng dâu có tình cảm chan hòa, cư xử đúng mực, không chỉ giúp tình cảm gia đình thêm gắn bó, còn giúp tạo nên những mối quan hệ với hàng xóm láng giềng, cơ quan đoàn thể tốt đẹp. Nếu như mẹ chồng bạn đi đâu và được khen rằng nhà bà có cô con dâu thật vừa đẹp người vừa đẹp nết, ắt hẳn bà sẽ không thể không phổng mũi và ghi thêm điểm cho bạn. Thứ sáu, biết giữ hình ảnh bản thân, không làm mất mặt gia đình. Phụ nữ sau khi lập gia đình và có con nhỏ thường hay quên mất việc làm đẹp cho chính bản thân mình. Chồng của bạn, dù ra ngoài là người kiếm nhiều hay ít tiền, khi về nhà sẽ luôn muốn nhìn thấy vợ mình gọn gàng trong một căn nhà sạch sẽ. Một người phụ nữ lúc nào cũng lôi thôi, đầu tóc rối xù, không những khiến chồng thấy mất mặt mỗi khi vợ ra ngoài, ngay cả bố mẹ chồng của bạn cũng sẽ thấy phiền lòng vì điều ấy. Nếu bạn đang trong hoàn cảnh này, tút lại vẻ bề ngoài một chút trước khi ra ngoài, sắm một vài bộ quần áo ở nhà gọn gàng và lịch sự, thoa chút son môi mỗi sáng sẽ khiến bạn rạng rỡ trong mắt gia đình và hàng xóm nhiều hơn rất nhiều đấy. Thứ bảy, không giận dỗi bỏ về nhà ngoại hay nói những lời không hay về nhà chồng với họ. Sau khi lấy chồng cũng đồng nghĩa với việc bạn đã có hai gia đình, và cả hai nơi đều rất quan trọng. Trên lý thuyết là vậy, thế nhưng đối với rất nhiều nàng dâu mà nói, nhà ngoại vẫn luôn là nơi yên ấm nhất để mỗi khi mệt mỏi được quay về. Thế nhưng có những nàng dâu bỗng chốc mỗi lần cãi nhau với chồng hay bất đồng cùng nhà chồng lại xách hành lý bỏ về nhà ngoại hàng tuần liền, thật không hay chút nào.
Điều này không khác nào khiêu chiến với gia đình nhà chồng vậy. Việc bạn kể lể những điều không hay của nhà chồng với nhà ngoại cũng vậy. Bạn có thắc mắc rằng những điều này sẽ không bao giờ đến tai nhà chồng bạn. Hãy uốn lưỡi 7 lần trước khi nói để tránh những hậu quả khôn lường nhé. Thứ 8. Không tính toán kinh tế với nhà chồng. Mỗi dịp hiếu hỉ, lễ Tết, vấn đề biếu xén, quà cáp, lì xì khiến không ít nàng dâu đau đầu. Một nàng dâu biết nghĩ cho tương lai sẽ không phải là một người chi ly tính toán với gia đình chồng. Rộng rãi với họ trong khả năng kinh tế của bạn sẽ khiến tình cảm hai bên trở nên tốt đẹp hơn. Đôi khi là tặng nhau những món quà rất nhỏ lại khiến họ cảm thấy bạn quả là một người phụ nữ chu đáo và phóng khoáng. Thứ 9. Xinh đẹp, thông minh, hài hước thì lại càng tuyệt vời. Nếu bạn xinh đẹp, thông minh và hài hước, làm gì có người mẹ chồng nào không thích bạn được cơ chứ? Tuy nhiên, không ít mẹ chồng vẫn cho rằng cái nết đánh chết cái đẹp. Chính vì vậy, để khiến bản thân trở nên hoàn hảo hơn, bạn đừng quên trau dồi thêm cho mình 8 đức tính trên để trở thành nàng dâu hoàn hảo của mẹ chồng nhé. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hãy ấn đăng ký để nhận video miễn phí hàng ngày nhé.